Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình truyền hình thanh niên của Đài Truyền thanh Truyền hình Truyện An Giang. Trong chương trình hôm nay có những tin chính sau. Công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật được các sở đoàn triển khai đồng bộ. Trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng thăm và tặng quà tại xã Đắk Pre và Chà Vành. Thanh niên Cà Di tích cực tham gia huấn luyện quân sự 516. Đoàn thanh niên xã Tà Bư tham gia hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới. Cuối chương trình, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự Huyện đoàn An Giang đồng hành cùng thanh niên trong phát triển kinh tế. Bây giờ, mời quý vị và các bạn theo dõi nội dung chương trình. Trong thời gian qua, đoàn thanh niên các xã thị trấn đã phối hợp với các ban ngành tổ chức nhiều buổi tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho đoàn viên thanh niên một cách sâu rộng và được đoàn viên tham gia hưởng ứng tích cực. Tại buổi tuyên truyền, các cơ sở đoàn đã đa dạng hóa các hoạt động tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho thanh niên. Các hoạt động tập trung trang bị kiến thức, ý thức chấp hành pháp luật của thanh niên. Ngoài công tác phổ biến kiến thức, đoàn thanh niên các xã thị trấn còn chú trọng đẩy mạnh tuyên truyền về tác hại của tệ nạn xã hội có nguy cơ xâm nhập trong thanh thiếu niên như tệ nạn ma túy, HIV/AIDS, đồng thời tuyên truyền về luật hôn nhân và gia đình, giao thông đường bộ, đất đai và luật thanh niên. Từ những cách làm hay đã giúp cho đoàn viên thanh niên huyện nhà có đủ nhận thức về pháp luật, từ đó tham gia tích cực trong phong trào đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội trong thanh thiếu niên. Từ ngày 6 đến ngày 10 tháng 6, Trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng đã có chuyến thăm và tặng quà tại xã Đắk Pre và xã Chà Vành. Tại đây, các tình nguyện viên đã tham gia nhiều hoạt động như làm đường bê tông nông thôn dài 30 m tại thôn 57, 58 xã Đắk Pre. Ngoài ra, đoàn còn tặng nhiều phần quà cho các gia đình chính sách, gia đình nghèo và các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập. Tổ chức giao lưu văn nghệ với tinh thần xung kích, các tình nguyện viên Trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng đã có nhiều hoạt động ý nghĩa giúp bà con tại các xã vùng cao còn nhiều khó khăn ổn định cuộc sống. Hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới, vừa qua, hơn 150 đoàn viên thanh niên của các cơ sở đoàn trên toàn huyện đã tham gia nhiều chuỗi hoạt động như diễu hành, tuyên truyền bằng khẩu hiệu, băng rôn hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới. Cạnh đó, thanh niên các địa phương còn tham gia tổng dọn vệ sinh rác thải, tiến hành phát quang 1,5 km từ tuyến đường chính vào khu du lịch sinh thái Thác Răng. Qua đó, góp phần nâng cao hiểu biết, nhận thức cho đoàn viên thanh niên và nhân dân về trách nhiệm đối với môi trường, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống, bảo vệ sức khỏe con người, cộng đồng dân cư, làm lan tỏa hành vi sống thân thiện với môi trường, giảm thiểu áp lực ngày càng gia tăng đối với các hệ sinh thái tự nhiên của trái đất. Sáng ngày 30 tháng 6, tỉnh đoàn Quảng Nam, đơn vị chủ đầu tư đã tổ chức lễ khánh thành nhà sinh hoạt cộng đồng kết hợp nhà trẻ làng Rô xã Cà Di. Công trình được khởi công xây dựng ngày 2 tháng 11 năm 2015 với diện tích 2.800 m², quy mô 2 tầng, trong đó tầng 1 bố trí 2 phòng mẫu giáo, tầng 2 bố trí nhà sinh hoạt cộng đồng kết hợp phòng tránh thiên tai. Tổng kinh phí xây dựng hơn 4,6 tỷ đồng, trong đó Tổng công ty cổ phần khoan và dịch vụ khoan dầu khí Việt Nam hỗ trợ 2,5 tỷ đồng, Quỹ hỗ trợ thiên tai miền Trung hỗ trợ hơn 1 tỷ đồng. Tại buổi lễ, tỉnh đoàn Quảng Nam và Tổng công ty cổ phần khoan và dịch vụ khoan dầu khí Việt Nam đã trao tặng 10 suất quà cho nhân dân làng Rô xã Cà Di. Thưa quý vị và các bạn, tháng 6 hàng năm, công tác huấn luyện quân sự được triển khai rộng khắp tại các xã thị trấn trong toàn huyện. Trong mỗi đợt huấn luyện, lực lượng tuổi trẻ luôn chiếm tỷ lệ cao và là lực lượng chủ yếu trực tiếp thực hiện nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, xây dựng đơn vị và các nhiệm vụ đột xuất khác. Có mặt tại buổi khai mạc huấn luyện quân sự 516 tại Ủy ban nhân dân xã Cà Di, 26 chiến sĩ thanh niên trẻ huấn luyện trong đợt này có mặt từ rất sớm để dự lễ. Trong thời gian 10 ngày, các đồng chí dân quân tự vệ của xã sẽ tham gia huấn luyện về chính trị và quân sự. Trong huấn luyện về chính trị, các học viên được nghiên cứu những nội dung cơ bản của pháp lệnh dân quân tự vệ, chiến lược diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ của các thế lực thù địch, quan điểm chính sách dân tộc, tôn giáo của Đảng và Nhà nước, tình hình kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội, quốc phòng an ninh của địa phương. Các nội dung huấn luyện về quân sự gồm huấn luyện điều lệnh đội ngũ, cách phòng tránh vũ khí công nghệ cao, kỹ thuật chiến đấu bộ binh, kỹ thuật bắn súng, cánh thao láp, lau chùi, bảo quản súng, đạn,
ném lựu đạn xa trúng hướng, công cụ ngụy trang, chiến thuật dân quân tự vệ và các tư thế động tác cơ bản trong chiến đấu. Bản thân hôm nay lần đầu tiên tham gia huấn luyện quân sự dân tộc chính trị, bạn thấy đợt này là rất quan trọng cho bản thân để bản thân nắm được cái động tác, tư thế ném lựu đạn, rồi ngắm bắn súng R15. Bản thân thấy trong đợt này là rất có ý nghĩa với bản thân, nhằm nâng cao cái kiến thức rồi kỹ thuật chiến thuật để bản thân sau này nếu có tình huống xảy ra bản thân sẽ ứng phó kịp thời. Những năm qua, công tác huấn luyện cho thanh niên luôn được cấp ủy Đảng, chính quyền và các đơn vị quan tâm lãnh đạo chỉ đạo chặt chẽ và đạt nhiều kết quả tích cực. Công tác giáo dục mục tiêu, lý tưởng, truyền thống, xây dựng bản lĩnh chính trị, củng cố niềm tin, bồi dưỡng lòng yêu nước và thái độ trách nhiệm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ của đoàn viên, thanh niên luôn được coi trọng. Các phong trào thanh niên thi đua rèn đức, luyện tài, xung kích, sáng tạo, xứng danh bộ đội Cụ Hồ, thanh niên vươn tới những đỉnh cao về khoa học và công nghệ được duy trì phát triển sâu rộng, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của đơn vị. Chất lượng tổ chức đoàn, cán bộ đoàn và đoàn viên, thanh niên tiếp tục được củng cố và nâng cao, hoạt động đúng chức năng, nhiệm vụ, gắn công tác xây dựng đoàn với xây dựng tổ chức đảng trong sạch, vững mạnh, đơn vị vững vàng toàn diện. Trong quá trình triệu tập đến huấn luyện thì cán bộ chiến sĩ lực lượng dân quân là một lực lượng nòng cốt, cũng là vừa là lực lượng tuổi trẻ và thanh niên tham gia vào trong cái dân quân. Khi nhận được cái giấy triệu tập và kế hoạch của ban chỉ huy quân sự xã thì các đồng chí cán bộ chiến sĩ trong lực lượng dân quân luôn hăng hái và tham gia nhiệt tình. Trong quá trình luyện tập các đồng chí luôn luôn đoàn kết, gắn bó và nhiệt tình trong quá trình học tập. Qua mỗi đợt huấn luyện sẽ giúp thanh niên nâng cao nhận thức về chính trị, tư tưởng, phẩm chất đạo đức cách mạng, có bản lĩnh chính trị vững vàng, lập trường tư tưởng kiên định, đồng thời nắm chắc nội dung kỹ thuật, điều lệnh, chiến thuật, thể lực, cứu hộ cứu nạn, vận dụng vào quá trình thực hiện nhiệm vụ tại địa phương, cơ sở, bảo đảm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ quân sự quốc phòng hàng năm. Thưa quý vị và các bạn, với tinh thần tuổi trẻ xung kích, năng động, sáng tạo, dám nghĩ dám làm, ngoài việc tham gia công tác xã hội, tuổi trẻ hiện nhà trong nhiều năm qua đã tham gia phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo. Từ đó đã xuất hiện nhiều mô hình tiên tiến như mô hình nuôi heo cỏ, nuôi bò, trồng cây keo, mô hình thanh niên giúp nhau phát triển kinh tế, đã đem lại nguồn thu nhập ổn định cho gia đình. Ghi nhận hiệu quả mô hình này, phần cuối chương trình mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự huyện Rò Nam Giang đồng hành cùng thanh niên trong phát triển kinh tế. Có dịp đến thăm gia đình anh Bùi Đức Thắng ở thôn Bà Căng, xã Cà Di, đón tiếp chúng tôi trong căn nhà đang xây dở dang. Anh tâm sự, khi mới lập gia đình, chúng tôi vất vả lắm vì hai bên gia đình đều khó khăn. Sau nhiều năm trăn trở, tâm sự với vợ, chỉ có chăn nuôi trồng trọt mới thoát được cái đói, giảm được cái nghèo. Năm 2014, với sự hỗ trợ của Sở đoàn Cà Di, anh đã làm thủ tục vay 30 triệu đồng từ Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện. Từ nguồn vốn này, anh đã trồng hơn 10 hectare cây keo, kết hợp với chăn nuôi heo, gà. Kinh tế gia đình anh đã ổn định hơn trước. Năm 2014 đó, em vay ngân hàng chính sách bên thanh niên xã Cà Di đã làm thủ tục và ủng hộ cho em vay để 30 triệu đó, để em trồng vườn keo đó, được 2 năm rồi. Đối với các sở đoàn, ngoài công tác xã hội, tập hợp thanh niên tham gia các chương trình tình nguyện giúp gia đình khó khăn san lấp mặt bằng nền nhà, dọn dẹp vệ sinh nơi công cộng. Nơi đây còn là căn nhà chung cho các đoàn viên trao đổi những khó khăn, cùng nhau giúp đỡ, trao đổi kinh nghiệm trong lao động, sản xuất. Thì trong thời gian vừa qua, đối với đoàn viên thanh niên xã Cà Di là ngoài chương trình vì an sinh xã hội, trong thời gian vừa qua thì cũng đoàn viên thanh niên giúp nhau làm kinh tế, chẳng hạn như giúp làm vườn keo đồ, như chẳng hạn như hộ Bùi Đức Thắng này trồng keo cũng hơn 30.000 keo, gần 10 hectare, hộ anh Như Râm Túi
ở thôn Bà Dồn cũng đã chăn nuôi bò, như hộ Phú Bếp cũng chăn nuôi bò được 30 con bò. Mô hình đó thì tổ đoàn viên thanh niên đã cũng có kinh tế gia đình, cũng có thu nhập. Những năm qua, huyện đoàn Nam Giang đã có nhiều chương trình, hành động nhằm hỗ trợ đoàn viên thanh niên trên bước đường lập thân, lập nghiệp. Với mục tiêu xác định công tác phát triển kinh tế, giải quyết việc làm cho đoàn viên thanh niên là một trong những nhiệm vụ trọng tâm, các cấp bộ đoàn trong huyện đã tiến chấp với Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện để tạo nguồn vốn ủy thác ưu đãi giúp thanh niên vay vốn và giải quyết việc làm, phát triển chăn nuôi, trồng trọt. Đồng thời chỉ đạo các đoàn cơ sở chủ động khảo sát, nắm bắt nhu cầu về nghề nghiệp, việc làm, những khó khăn về giống, vốn, kỹ thuật khi khởi nghiệp của thanh niên. Từ nhu cầu thực tiễn, huyện đoàn phối hợp với các ban ngành liên quan tổ chức các buổi tập huấn cho hàng nghìn lượt đoàn viên thanh niên tham dự về các nội dung chuyển giao khoa học kỹ thuật trong chăn nuôi, lập quy hoạch trồng trại, kỹ thuật phòng chống bệnh tật, chăm sóc giống cây trồng, sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, phân bón, tổ chức các buổi tham quan những mô hình làm kinh tế hiệu quả để giúp đoàn viên thanh niên nâng cao kiến thức, hiểu biết trong sản xuất, phát triển kinh tế. Thực hiện theo các chương trình hành động đồng hành cùng thanh niên trong nghề nghiệp và việc làm. Thế đó thì trong những năm gần đây, huyện đoàn Nam Giang bám sát theo cái nghị quyết 03 của huyện ủy về 3 cây 3 con, và huyện đoàn đã cụ thể hóa ra bằng các văn bản cụ thể như là văn bản về cái kế hoạch số 64 ngày 15 tháng 9 năm 2015 về chương trình đoàn thanh niên tham gia giảm nghèo bền vững năm 2015 đến năm 2020. Thì từ đó huyện đoàn cũng đã cùng với các ban ngành đoàn thể trong toàn huyện cũng như là Ngân hàng Chính sách phối hợp tạo điều kiện cho đoàn viên thanh niên trong toàn huyện vay vốn, giải quyết việc làm, học nghề. Thì trong những năm gần đây thì huyện đoàn cũng đã đưa ra định hướng là hỗ trợ cây giống con vật nuôi cho thanh niên hộ nghèo. Và năm 2016 này, huyện đoàn cũng đã phối hợp với phòng lao động thương binh xã hội huyện tổ chức lớp dạy nghề, đó là nghề nề hoàn thiện cho hai xã Đắc Tâu và Lê Dê, với số lượng học viên là 70 học viên, và được dự kiến là sẽ tổ chức vào trong tháng 7 năm 2016 này. Ngoài ra, huyện đoàn còn giúp thanh niên trong vấn đề tư vấn nghề, cụ thể như là các em lớp 12 tư vấn nghề cho các em trước khi vào các trường đại học cao đẳng, rồi thanh niên hộ nghèo trong vấn đề chọn nghề cũng như cây trồng con vật nuôi, để góp phần vào cái nghị quyết 03 của huyện ủy và góp phần vào cái tuổi trẻ chúng ta xây dựng nông thôn mới của huyện Nam Giang chúng ta. Có thể nói, từ những mô hình trên, cộng với sự hỗ trợ của các cấp, các ngành, đặc biệt là nghị quyết 03 của huyện ủy về chuyển đổi cơ cấu cây trồng con vật nuôi, đã giúp thanh niên huyện nhà vươn lên thoát nghèo một cách bền vững, góp phần xây dựng quê hương Nam Giang ngày một giàu đẹp hơn. Phóng sự huyện đoàn Nam Giang đồng hành cùng thanh niên trong phát triển kinh tế mà quý vị và bạn vừa theo dõi đã kết thúc chương trình thanh niên của Đài Truyền thanh truyền hình huyện Nam Giang. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin thân ái chào tạm biệt.